Có một tài nguyên đang khiến cả thế giới căng thẳng, các quốc gia dè chừng nhau, chính trị và công nghệ bị kéo vào một cuộc chơi âm thầm nhưng cực kỳ quyết liệt. Nhưng trớ trêu là tài nguyên đó không hề hiếm. Nó đang nằm trong chiếc điện thoại bạn cầm trên tay, trong chiếc xe điện được gọi là cứu tinh của trái đất, trong những tua bin gió ngoài khơi và cả trong các hệ thống vũ khí hiện đại nhất. Người ta gọi nó là đất hiếm, một cái tên đủ sức khiến cả thế giới tin rằng trái đất đang cạn kiệt. Nhưng nếu đất hiếm không hiếm, vậy tại sao cả thế giới vẫn tranh giành? Và quan trọng hơn, ai đang hưởng lợi từ một tương lai được gọi là xanh sạch và ai đang âm thầm gánh phần bẩn thay cho họ? Đất hiếm có lẽ là một trong những cái tên gây hiểu lầm nhất trong lịch sử khoa học hiện đại. Chỉ cần nghe đến nó, người ta đã hình dung ra một trái đất sắp cạn tài nguyên, vài mỏ cuối cùng bị tranh giành đến kiệt quệ và một cuộc khủng hoảng không thể tránh khỏi. Nhưng địa chất không kể câu chuyện đó, đất hiếm không hề hiếm, nó xuất hiện ở khắp nơi trong vỏ trái đất, từ châu Á, châu Phi, châu Mỹ cho đến châu Âu. Vấn đề chưa bao giờ là có hay không, mà là có đáng để đào hay không. Và chính tại đây, câu chuyện rời khỏi địa chất thuần túy để bước sang vùng xám của kinh tế, chính trị và đạo đức. Bởi nếu thừa nhận đất hiếm không hiếm, thế giới buộc phải đối diện với một câu hỏi khó chịu. Nếu tài nguyên không thiếu, vậy ai đang chủ động không khai thác và vì sao họ lại có quyền chọn điều đó? Cerium, neodymium, lanthanum, những cái tên nghe xa lạ này thực tế lại phổ biến hơn cả bạc hay chì trong vỏ trái đất. Nhưng chúng không nằm yên trong những mạch quặng dày, sạch và dễ đào. Chúng phân tán trộn lẫn vào đá, bám chặt lấy nhau, buộc con người phải nghiền nát hàng tấn đất đá chỉ để thu về vài kg kim loại. Địa chất không cấm con người khai thác, nhưng nó khiến việc đó trở nên cực kỳ phiền phức, tốn kém và bẩn. Và khi sự phiền phức này được nhân lên ở quy mô công nghiệp, nó không còn là bài toán kỹ thuật mà trở thành câu hỏi quốc gia nào đủ sẵn sàng trả giá và quốc gia nào đủ giàu để né tránh cái giá đó. Để tách được đất hiếm, người ta phải dùng axit mạnh, dung môi độc hại và một lượng nước khổng lồ. Hàng triệu lít nước thải được tạo ra chỉ để duy trì một chuỗi tinh luyện, nhưng đó vẫn chưa phải là phần khiến nhiều quốc gia chùn tay. Đất hiếm thường đi kèm với thorium và uranium, những nguyên tố phóng xạ tồn tại tự nhiên trong quặng. Nói cách khác, phía sau mỗi chiếc xe điện xanh, mỗi tua bin gió sạch là một quá trình khai thác mà không quốc gia nào muốn đặt cạnh khu dân cư của mình. Câu hỏi lúc này không còn là có khai thác hay không, mà là rất cụ thể, mỏ đó sẽ nằm ở đâu và người dân nào sẽ phải sống chung với nó. Rất nhiều quốc gia sở hữu trữ lượng đất hiếm đáng kể. Họ có công nghệ, có tiền, có khả năng quản lý. Nhưng họ chọn không khai thác, không phải vì không làm được, mà vì họ không muốn trả cái giá môi trường ngay trong biên giới của mình. Thay vào đó, họ nhập khẩu đất hiếm hưởng xe điện, hưởng năng lượng xanh, hưởng các chỉ tiêu giảm phát thải và những tràng pháo tay về phát triển bền vững. Còn phần ô nhiễm, phần nước thải, phần phóng xạ và rủi ro môi trường thì được để lại ở nơi khác. Và câu hỏi bắt đầu trở nên khó chịu, đây là chiến lược thông minh của toàn cầu hóa hay là một cách né tránh trách nhiệm được che phủ bằng ngôn ngữ đạo đức? Có những quốc gia đã khai thác đất hiếm suốt nhiều thập kỷ, chấp nhận ô nhiễm, chấp nhận rủi ro môi trường để xây dựng toàn bộ chuỗi tinh luyện từ mỏ đến sản phẩm cuối. Trong khi đó, phần còn lại của thế giới đóng mỏ, siết tiêu chuẩn và nói ngày càng nhiều về phát triển xanh. Đến khi công nghệ bùng nổ, mọi ánh mắt mới quay lại và nói rằng chúng ta đang phụ thuộc, nhưng sự phụ thuộc này không phải ngẫu nhiên. Nó là kết quả của những lựa chọn rất có chủ đích được đưa ra từ nhiều năm trước, khi một số nơi chọn gánh phần bẩn để những nơi khác được quyền sạch sẽ. Có người sẽ phản biện ngay lúc này rằng không khai thác trong nước là lựa chọn văn minh, là cách bảo vệ sức khỏe người dân, là trách nhiệm của một nhà nước tiến bộ. Và lập luận đó không sai. Không ai muốn mỏ hóa chất hay bãi thải phóng xạ nằm cạnh nhà mình. Nhưng vấn đề là nếu tất cả đều văn minh theo cách đó, thì ai sẽ khai thác? Ai sẽ xử lý phần bẩn? Hay thế giới đang ngầm chấp nhận một trật tự nơi một số quốc gia được quyền sạch sẽ chỉ vì họ đủ giàu, đủ quyền lực để đẩy ô nhiễm ra ngoài biên giới của mình? Xe điện làm sạch không khí trong thành phố, tua bin gió không nhả khói đen lên bầu trời. Nhưng mỏ đất hiếm thì không biến mất chỉ vì chúng ta không nhìn thấy nó. Nó vẫn ở đó với bùn thải, hóa chất và phóng xạ. Nếu công nghệ xanh chỉ xanh ở nơi tiêu thụ, còn toàn bộ ô nhiễm bị đẩy sang nơi khai thác, thì liệu đó có thực sự là xanh hay chỉ là xanh có chọn lọc, sạch cho một nhóm người và bẩn cho phần còn lại? Trong các diễn đàn quốc tế, người ta nói rất nhiều về đạo đức môi trường, về phát triển bền vững, về trách nhiệm với trái đất. Nhưng địa chất không quan tâm đến diễn văn, đất hiếm vẫn nằm đó. Ai khai thác thì ô nhiễm, ai không khai thác thì nhập khẩu. Và từ góc nhìn của địa chất, không có sự khác biệt nào giữa hai lựa chọn đó, ngoại trừ việc ô nhiễm nằm ở đâu. Khi một quốc gia bảo vệ môi trường bằng cách đóng mỏ, nhưng vẫn tiêu thụ đất hiếm đều đặn mỗi năm, câu hỏi không còn là họ có đạo đức hay không, mà là đạo đức đó đang được trả giá bởi ai. Khủng hoảng đất hiếm chưa bao giờ là khủng hoảng địa chất. Trái đất không keo kiệt.
nó không giấu tài nguyên. Khủng hoảng nằm ở chỗ con người muốn hưởng lợi từ công nghệ hiện đại nhưng lại không muốn nhìn thẳng vào chuỗi phía sau nó. Chúng ta thích nói về xe điện, pin sạch, năng lượng tái tạo, nhưng ít ai muốn nói về bùn thải, axit và phóng xạ. Thế giới không thiếu đất hiếm, thế giới chỉ thiếu sự trung thực trong cách phân bổ cái giá của tiến bộ. Đất hiếm không hiếm trong lòng đất, nhưng hiếm trong những quyết định chính trị, hiếm trong sự sẵn sàng nói thẳng với người dân rằng nếu muốn tự chủ công nghệ, chúng ta phải chấp nhận ô nhiễm ở đâu đó. Hiếm trong việc thừa nhận rằng sự sạch sẽ của một quốc gia có thể đang được xây dựng trên sự bẩn thỉu của một quốc gia khác. Và càng hiếm hơn nữa là những xã hội dám tự hỏi liệu chúng ta đang mua công nghệ xanh hay đang mua quyền không phải nhìn thấy hậu quả của nó. Vậy, câu hỏi thật sự không phải là ai đang nắm giữ đất hiếm, mà là ai đang gánh hậu quả của nó. Một quốc gia từ chối khai thác đất hiếm để bảo vệ môi trường trong nước, nhưng nhập khẩu toàn bộ từ bên ngoài, đó là trách nhiệm toàn cầu hay là đạo đức được thuê ngoài? Công nghệ xanh là bước tiến của nhân loại hay chỉ là cách chuyển ô nhiễm từ nơi này sang nơi khác một cách tinh vi hơn? Nếu tất cả đều muốn sạch thì ai sẽ chấp nhận bẩn? Và nếu không ai chịu trả giá, liệu cái gọi là tương lai bền vững có thực sự tồn tại? Bạn đứng về phía nào?